Ngày thứ tư, Dân Tộc của Hy Vọng. Ngày thứ tư, Dân Tộc của Hy Vọng. Bài suy niệm thứ 14. Thịt ta để cho thế gian được sống, cùng huyết nhục với Đức Kitô. Chúng ta đọc thấy trong tông thư ngàn năm thứ 3 rằng năm 2000 sẽ là một năm có chiều kích thánh thể mãnh liệt. Trong bí tích thánh thể, Chúa cứu thế nhập thể cách đây 20 thế kỷ trong cung lòng mẹ Maria, tiếp tục hiến thân cho nhân loại như nguồn mạch sự sống thần linh. Và chúng ta chuẩn bị biến Roma thành nơi cử hành Đại hội Thánh thể quốc tế Phaxico Xavie của ăn nuôi các chứng nhân. Năm 1975, khi bắt đầu ở tù, tôi âu lo tự hỏi tôi có thể dâng lễ được nữa hay không. Đó cũng là câu hỏi mà về sau các tín hữu đã hỏi tôi. Vừa khi gặp họ, họ hỏi tôi rằng trong tù Đức Cha có làm lễ không? Trong lúc thiếu thốn mọi sự, thánh thể là điều chúng ta nghĩ đến trước nhất. Đó là bánh hằng sống. Ai ăn bánh này thì sẽ được sống đời đời, và bánh ta sẽ ban chính là thịt ta để cho thế gian được sống. Biết bao nhiêu lần tôi đã nhớ đến câu nói của các vị tứ đạo ở Abitene thế kỷ thứ tư: Sine Dominico non possumus. Chúng tôi không thể sống mà không cử hành thánh lễ. Trong mọi thời đại, nhất là trong thời kỳ bách hại, các tín hữu Kitô sống bí quyết thánh thể là lương thực của các chứng nhân, là bánh hy vọng. Eusebio thành Caesarea nhắc nhở rằng các Kitô hữu đã không bỏ qua việc cử hành thánh lễ, ngay cả giữa những cuộc bách hại. Mỗi nơi chịu khổ đều trở thành nơi cử hành thánh lễ cho chúng tôi, dù đó là một cánh đồng, một sa mạc, một con tàu, một quán trọ hay một nhà tù. Tích Historia Ecclesiastica quyển thứ 7. Tứ đạo thư của thế kỷ 20 cũng đầy những trình thuật về các buổi cử hành thánh lễ bí mật trong các trại tập trung. Bởi vì không có thánh thể, chúng ta không thể có sức sống của Thiên Chúa. Để nhớ đến Thầy. Trong bữa tiệc ly, Chúa Giêsu đã sống giờ phút tột đỉnh. Để nhớ đến Thầy. Trong bữa tiệc ly, Chúa Giêsu đã sống giờ phút tột đỉnh trong cuộc đời trần thế của Ngài. Món quà tuyệt vời biểu lộ tình yêu đối với Chúa Cha và với chúng ta được bày tỏ qua hy tế trao ban chính mình và máu Ngài. Chúa để lại cho chúng ta giờ phút tột đỉnh ấy để tưởng niệm Ngài, chứ không phải giờ phút khác. Cho dù giờ phút đó có chói sáng rạng ngời thế nào đi nữa, như lúc Chúa hiển linh hoặc một trong những phép lạ của Ngài. Nghĩa là Ngài để lại trong hội thánh sự hiện diện tưởng niệm với giờ phút tột đỉnh của tình yêu thương và đau khổ trên thập giá, mà Chúa Cha đã biến nó thành vĩnh cửu
và để sống nhờ Ngài, để sống và chết như Ngài. Chúa Giêsu muốn hội thánh tưởng niệm Ngài và sống những tâm tình cũng như những đòi hỏi của việc tưởng niệm ấy qua sự hiện diện sinh động của Ngài. Các con hãy làm việc này để nhớ đến Thầy. Trở lại kinh nghiệm của tôi, khi bị bắt, tôi phải ra đi tay không, đi ngay lập tức. Ngày hôm sau, tôi được phép viết cho những người thân để xin những thứ cần như quần áo, kem đánh răng, vân vân. Tôi viết hàng đầu hết: xin vui lòng gửi cho tôi một chút rượu thuốc để chữa bệnh đường ruột. Các tín hữu kiểu này, họ gửi cho tôi một ve nhỏ đựng rượu lễ, bên ngoài có ghi thuốc chữa bệnh đường ruột. Còn bánh lễ thì họ giấu trong một ống nhỏ chống ẩm thấp. Ông giám thị hỏi tôi: ông bị bệnh đường ruột, phải không? Thưa ông, phải. Đây, có ít thuốc cho ông đây. Tôi không bao giờ có thể diễn tả hết niềm vui lớn lao của tôi. Mỗi ngày, với 3 giọt rượu và 1 giọt nước trên lòng bàn tay, tôi cử hành thánh lễ, và đó cũng là bàn thờ, là nhà thờ chính tòa của tôi. Đó là liều thuốc đích thực cho linh hồn và thân xác tôi. Thuốc trường sinh bất tử, thuốc giải độc để khỏi chết, nhưng luôn được sự sống trong Chúa Giêsu, như Thánh Ignacio thành Antiochia đã nói. Mỗi lần như thế, tôi được dịp giăng tay và đóng đinh mình vào thánh giá với Chúa Giêsu và cùng với Ngài uống chén đau khổ nhất. Mỗi ngày khi đọc lời truyền phép với tất cả tâm hồn, tôi làm lại một giao ước mới, một giao ước vĩnh cửu giữa tôi và Chúa Giêsu, hòa lẫn máu Ngài với máu của tôi. Đó là những thánh lễ đẹp nhất trong đời tôi. Ai ăn ta sẽ sống vì ta. Và thế là trong nhiều năm trời, tôi được nuôi dưỡng bằng bánh sự sống và chén cứu độ. Chúng ta biết rằng khía cạnh hy tế của thức ăn nuôi dưỡng và thức uống bổ sức gửi lên sự sống Chúa Kitô ban cho chúng ta và sự biến đổi do Ngài thực hiện. Hiệu quả riêng của phép thánh thể là biến đổi con người thành Chúa Kitô. Như các giáo phụ đã quả quyết, Thánh Leo cả nói, sự thông phần vào mình và máu Chúa Kitô không gì khác hơn là biến chúng ta thành điều mà chúng ta nhận lãnh. Thánh Augustino diễn tả câu nói của Chúa Giêsu bằng những lời này: không phải con thay đổi ta thành như lương thực cho thể xác con, nhưng con được biến đổi thành chính mình ta. Như Thánh Cyrilo thành Jerusalem nói, nhờ thánh thể chúng ta trở thành đồng thân thể và máu huyết với Đức Kitô. Chúa Giêsu sống trong chúng ta và chúng ta sống trong Ngài như một loại thẩm thấu. Ngài sống trong tôi, ở lại trong tôi và hành động nhờ tôi. Dân thánh lễ trong trại cải tạo. Thế là trong nhà tù, tôi cảm thấy chính trái tim của Chúa Kitô đập trong tim tôi. Tôi cảm thấy rằng cuộc sống của tôi là cuộc sống của Ngài và cuộc sống của Ngài là của tôi. Thánh lễ trở thành một sự hiện diện âm thầm và đầy khích lệ cho tôi và các Kitô hữu khác giữa đủ mọi khó khăn. Chúa Giêsu thánh thể được các bạn tù Công giáo thờ phượng một cách kín đáo, như bao nhiêu lần đã xảy ra trong các trại tù của thế kỷ 20. Trong trại cải tạo, chúng tôi được chia thành từng nhóm 50 người. Chúng tôi ngủ chung trên một cái giường thật dài,
mỗi người được 50 cm. Mỗi đêm chúng tôi thu xếp làm sao để có 5 người Công giáo nằm cạnh tôi. Vào lúc 9 giờ rưỡi tối, tất cả chúng tôi phải tắt đèn để ngủ. Lúc ấy, tôi cúi mình trên giường để làm lễ thuộc lòng và phân phát mình Thánh Chúa bằng cách luồn tay dưới vùng mũi. Chúng tôi chế cả những túi giấy nhỏ bằng bao thuốc lá để giữ mình thánh và mang cho người khác. Tôi luôn mang mình Thánh Chúa trong túi áo sơ mi và các bạn tôi thay phiên nhau cũng làm như vậy. Mỗi tuần đều có một buổi học tập chính trị và cả trại đều phải tham dự. Các bạn tù Công giáo lợi dụng những lúc giải lao để chuyển những túi giấy nhỏ đựng mình Thánh Chúa cho 4 nhóm tù nhân khác. Tất cả đều biết rằng Chúa Giêsu thánh thể ở giữa họ. Ban đêm, các tù nhân thay phiên nhau chầu mình thánh. Sự hiện diện âm thầm của Chúa Giêsu trong phép thánh thể đã làm nên những việc kỳ diệu. Nhiều người Công giáo đã bắt đầu tin tưởng trở lại một cách nhiệt tình, và xác chứng của họ về sự yêu thương và phục vụ có một ảnh hưởng ngày càng lớn trên những tù nhân khác. Ngay cả những anh em Phật tử, anh em bên lương, các tôn giáo khác cũng tìm được đức tin. Sức mạnh tình yêu của Chúa Giêsu thật mạnh mẽ, không thể cưỡng lại. Và thế là đêm tối của nhà tù đã trở thành ánh sáng phục sinh, và hạt giống đã được gieo vào lòng đất trong bão tố. Nhà tù trở thành trường dạy giáo lý. Các tín hữu Công giáo rửa tội cho các bạn đồng tù và trở thành những người đỡ đầu cho họ. Tổng cộng có khoảng 300 linh mục phải đi tù. Sự hiện diện của các vị trong các trại khác nhau thật là một điều do Chúa quan phòng xếp đặt, không những cho các tín hữu Công giáo mà thôi, nhưng là còn dịp cho một cuộc đối thoại liên tôn kéo dài, tạo nên sự cảm thông và tình thân hữu với mọi người. Chúa Giêsu đã trở thành người bạn đường đích thực của chúng ta trong bí tích thánh thể, như thánh nữ Teresa Avila đã nói. Trích sách Libro de la Vida: cùng một bánh, cùng một thân xác, mà Chúa Giêsu đã làm cho chúng ta thành hội thánh của Ngài. Vì chỉ có một bánh duy nhất, nên chúng ta tuy nhiều nhưng vẫn là một thân thể duy nhất. Thực vậy, tất cả chúng ta đều tham thần vào bánh duy nhất. Thánh thể làm nên hội thánh, mình thánh làm cho chúng ta thành thân thể Chúa Kitô. Hay nói theo hình ảnh của Thánh Gioan, tất cả chúng ta đều là một thân cây nho duy nhất, có cùng nhựa sống của Thánh Linh lưu thông trong mỗi người và mọi người. Quả thực, thánh thể làm cho chúng ta nên một trong Chúa Kitô. Thánh Cyrilo thành Alexandria nhắc nhở, để làm cho chúng ta được hiệp nhất với Thiên Chúa và với nhau, và để liên kết chúng ta với tha nhân, con duy nhất. Đã nghĩ ra một phương thế diệu kỳ, nhờ một thân mình duy nhất, thân mình của Ngài, Ngài thánh hóa các tín hữu trong sự hiệp thông huyền nhiệm, làm cho họ nên một thân thể với Ngài và với nhau. Chúng ta là một. Sự hiệp nhất này được thể hiện trong việc tham dự thánh thể. Đấng phục sinh làm cho chúng ta nên một với Ngài và với Chúa Cha trong Chúa Thánh Thần. Phép thánh thể tạo nên hiệp nhất. Tình huynh đệ giúp chúng ta sống hiệp nhất. Trong sự hiệp nhất ấy, Chúa Kitô có thể nắm giữ vận mệnh loài người và đưa họ đến cứu cánh chân thật. Thiên Chúa là Cha duy nhất và mọi người là anh em. Cha chúng con, lương thực của chúng con.
Nếu chúng ta nhận ra được ý nghĩa hiệp nhất trong thánh thể, chúng ta sẽ liên kết ngay hai lời nói trong kinh lạy Cha: Cha chúng con và lương thực của chúng con. Hội thánh sơ khai đã làm chứng về điều đó. Sách trong đầu Công vụ kể lại họ chuyên cần trong việc bẻ bánh, và sách ấy cho thấy ảnh hưởng trực tiếp. Đông đảo các tín hữu có cùng một lòng với nhau, và không ai nói của mình là của riêng, nhưng mọi sự đều được để làm của chung. Nếu thánh thể và sự hiệp thông là hai mặt không thể tách rời nhau của cùng một thực tại, thì tình hiệp thông ấy không chỉ có tính chất thiêng liêng mà thôi. Chúng ta còn được mời gọi để chứng tỏ cho thế giới thấy cảnh tượng cộng đoàn, trong đó không những có cùng một đức tin, nhưng còn thực sự chia sẻ vui mừng, khổ đau, của cải và những nhu cầu thiêng liêng cũng như vật chất. Sứ vụ của tôi tại giáo triều nhằm phục vụ cho công lý và hòa bình, giúp tôi đặc biệt nhạy cảm với vấn đề đó. Cần làm chứng rằng thân mình Chúa Kitô thực là của ăn để cho thế gian được sống. Tất cả chúng ta đều biết trong 2 thế kỷ vừa qua, nhiều người cảm thấy nhu cầu cần có một nền công bằng xã hội đích thực. Họ không tìm thấy trong môi trường Kitô giáo một chứng tá rõ rệt và mạnh mẽ, nên chạy đi tìm những niềm hy vọng giả dối. Và tất cả chúng ta đều chứng kiến những thảm kịch thực sự. Người thì nghe kể lại, kẻ khác lại cảm nghiệm trong chính bản thân mình. Ngày nay, những vấn đề xã hội không hề giảm bớt. Rất tiếc là phần lớn nhân loại trên hoàn cầu vẫn tiếp tục sống trong cảnh lầm than, không xứng với phẩm giá con người. Hiện nay, người ta đang tìm cách toàn cầu hóa mọi lĩnh vực. Những điều này có nguy cơ làm cho các vấn đề thêm trầm trọng thay vì giải quyết tốt đẹp. Thế giới đang thiếu một nguyên tắc hiệp nhất chân thực nhằm liên kết con người lại với nhau để làm tăng thêm giá trị, chứ không biến họ thành đám đông. Thế giới cũng thiếu một nguyên tắc hiệp thông và huynh đệ đại đồng. Chính Chúa Kitô, bánh thánh thể, làm cho chúng ta nên một trong Ngài và dạy chúng ta sống theo kiểu mẫu hiệp thông trong phép thánh thể. Trong việc này, chúng ta được mời gọi đóng góp phần chủ yếu. Nhiều Kitô hữu trong những thế kỷ đầu tiên đã hiểu rõ điều đó. Chúng ta đọc thấy trong sách Didache, nếu chúng ta chia sẻ những của cải thiêng liêng, tại sao chúng ta lại không chia sẻ cả những của cải vật chất nữa? Thánh Gioan Kim Khẩu nhắn nhủ chúng ta hãy chú ý đến sự hiện diện của Chúa Kitô nơi người anh em khi cử hành thánh lễ. Đấng đã nói này là mình Thầy và đã bảo đảm với anh chị em về sự thật bằng lời của Ngài. Cũng là Đấng đã nói điều mà các con từ chối làm cho kẻ bé mọn nhất, tức là các con từ chối làm cho Thầy. Nhớ lại điều đó, Thánh Augustino đã thành lập tại Hippon một nhà bác ái gần nhà thờ chính tòa của Ngài, và Thánh Basilio đã thành lập thành bác ái ở Caesarea. Sách giáo lý của Hội Thánh Công giáo quả quyết thánh thể đòi phải dấn thân đối với người nghèo, để thực sự rước mình máu Thánh Chúa đã hiến mình vì chúng ta. Chúng ta phải nhận ra Chúa Kitô nơi những người nghèo nhất, những anh em của Ngài. Trích Phúc Âm Thánh Matthew chương 25 câu 40. Nhưng đặc tính xã hội của thánh lễ còn đi xa hơn nữa. Giáo hội cử hành thánh lễ cần phải có khả năng biến những cơ cấu bất công của thế giới này thành những hình thức mới, nhắm đến công ích, thành những hệ thống kinh tế, trong đó
trỗi vượt ý thức về hiệp thông, chứ không phải chỉ quan tâm tới lợi lộc. Đức Phaolô 6 đã đề ra chương trình tuyệt diệu này, biến thánh lễ thành một trường tu đức sâu xa và thành thao trường tuy thầm lặng nhưng đòi hỏi nhiều dấn thân về xã hội học Kitô giáo. Trích Insegnamenti di Paolo VI. Chúa Giêsu, bánh sự sống, thúc đẩy chúng ta phải làm việc để khỏi thiếu lương thực mà nhiều người vẫn còn cần đến. Bánh công lý và hòa bình ở những nơi chiến tranh đang đè nặng và không tôn trọng các quyền con người, của gia đình, của các dân tộc. Bánh tự do đích thực tại những nơi không có tự do tôn giáo chân thực để tuyên xưng công khai tín ngưỡng của mình. Bánh vinh đệ tại những nơi không nhìn nhận và thực thi ý thức hiệp thông đại đồng trong hòa bình và hòa hợp. Bánh hiệp nhất giữa các Kitô hữu vẫn còn chia rẽ nhau trên đường, cùng chia sẻ một bánh và một chén rượu. Bánh thánh lớn. Và tôi kết luận với một ước mơ. Tôi mơ ước tòa thánh cùng với tất cả các cơ quan của mình như một bánh thánh lớn, một chiếc bánh duy nhất được dâng hiến trong hy tế thiêng liêng giữa lòng hội thánh, như một nhà tiệc ly rộng lớn cùng với Đức Maria, mẹ của thân mình Chúa Kitô, và cùng với Phêrô, người thi hành sứ vụ hiệp nhất, phục vụ tất cả. Và tất cả chúng ta cùng với họ như những hạt lúa chấp nhận chịu nghiền tán bởi những đòi hỏi của tình hiệp thông, để hợp thành một thân mình duy nhất, hoàn toàn liên đới và hoàn toàn trao tặng như bánh sự sống cho thế giới, như một dấu chỉ hy vọng cho nhân loại. Một bánh duy nhất, một thân mình duy nhất, ôi lạ lùng thay, chẳng có miệng lưỡi nào ca ngợi cho đủ được. O res mirabilis, nec laudare sufficit. Bài chiêu niệm thứ 15. Chúa Giêsu sống trong hội thánh của Ngài. Thầy ở cùng các con mỗi ngày. Dilectit Ecclesiam, người đã yêu giáo hội. Đó là những chữ lớn được viết trên mộ của Đấng sáng lập một trong những phong trào của giáo hội thời nay, cha Joseph Kentenich. Ngài qua đời năm 1968. Ngài sáng lập tu hội Sơn Sát ở Đức. Cả trong những lúc khó khăn, khi bị các vị hữu trách của giáo hội thử thách, người ấy vẫn nhận thấy nơi hội thánh là hiền thê và là thân mình của Chúa Kitô. Vì thế, Ngài yêu mến hội thánh. Trái lại, chúng ta biết nhiều người thời nay thường nói, tôi tin Chúa Kitô nhưng không chấp nhận giáo hội. Họ không thấy mối quan hệ giữa Chúa Giêsu và hội thánh. Họ không ý thức sự hiện diện của Chúa Giêsu trong hội thánh. Nhưng giáo hội là gì? Giáo hội sẽ là gì nếu không phải là người biểu lộ tôn nhan của Chúa giữa lòng thế giới? Chúng ta nghĩ tới cha sở họ Ác, vì mục tử khiêm hạ và rất đơn sơ. Khi được triệu tới để làm chứng về Ngài, một nông dân nói, tôi đã thấy Thiên Chúa nơi một người. Và chúng ta nghĩ tới mẹ Teresa Calcutta, tới đoàn lũ đông đảo dân chúng trong ngày lễ an táng mẹ. Họ đi theo sau thi hài của mẹ. Các Kitô hữu và tín đồ Ấn giáo cũng như Hồi giáo, tất cả đều nhận thấy nơi mẹ sức thu hút của Chúa Giêsu. Các đại chứng nhân ấy về sự hiện diện của Chúa Kitô thật là quý giá dường nào, và chúng ta phải cảm tạ Chúa về điều đó. Nhưng trong thời đại phức tạp và đang cần ơn cứu độ như ngày nay, điều cấp thiết là mọi người có thể nhìn thấy Chúa Kitô trong hội thánh
Nói cách khác, toàn thể hội thánh hãy chiếu tỏa sự hiện diện của Chúa. Đức Gioan Phaolô đề nghị trong các thượng hội đồng giám mục đại lục gần đây đã muốn nhấn mạnh sự cấp thiết đó. Trong tất cả các thượng hội đồng giám mục ấy đều có cùng một ý tưởng, như một khẩu hiệu nòng cốt, hướng dẫn, đó là Chúa Kitô luôn sống trong hội thánh của Ngài. Chúa Giêsu hiện diện trong hội thánh cách nào? Tiếp tục truyền thống ngàn đời của giáo hội, Công đồng chung Vatican II đã làm nổi bật những cách thực hiện diện, cách thức hiện diện khác nhau của Chúa Kitô. Chúa Giêsu hiện diện trong giáo hội một cách đặc biệt trong các buổi cử hành phụng vụ, trong con người của thừa tác viên và nhất là trong mình thánh, máu thánh. Chúa Giêsu hiện diện trong các bí tích. Chúa Giêsu hiện diện trong lời của Ngài. Chúa Giêsu hiện diện khi giáo hội thi hành các công tác bác ái. Ngài hiện diện nơi người nghèo, nơi người bệnh và các tù nhân. Xem phúc âm Thánh Mát-thêu chương 25 câu 31 đến 46. Chúa Giêsu hiện diện trong cuộc sống của những người mặc dù tham gia cùng bản tính nhân loại như chúng ta, nhưng được biến đổi hoàn toàn hơn trong hình ảnh Chúa Kitô. Nơi họ, chính Ngài nói với chúng ta và chỉ cho chúng ta dấu chỉ nước Ngài. Sách giáo lý của giáo hội Công giáo số 1373 và 74. Chúa Giêsu hiện diện trong một cộng đoàn Kitô sống yêu thương. Chúa Giêsu thật sự hiện diện, nhưng nhiều khi không phải như vậy. Đối với nhiều người ngày nay và cả nhiều Kitô hữu nữa cũng mang tâm trạng như hai môn đệ trên đường làng Emau. Ngài cùng đi với họ, nhưng mắt họ không thể nhận ra Ngài. Thánh Augustino đã viết, Chúa đi trên đường như một người bạn đồng hành. Đúng ra, chính Ngài hướng dẫn họ. Vì thế, họ thấy Ngài, nhưng không thể nhận ra Ngài. Chúng ta hiểu là mắt họ bị ngăn cản, không nhận ra Ngài. Không phải, họ bị ngăn cản nhìn thấy Ngài, nhưng bị ngăn cản, không nhận ra Ngài. Ta ở giữa họ. Thánh Mát-thêu ghi lại lời Chúa Giêsu đã hứa, nơi nào có 2-3 người họp nhau nhân danh ta ở giữa họ. Phúc âm Thánh Mát-thêu chương 18 câu 20. Ở đây chúng ta đừng nghĩ tới các buộc lễ phụng vụ mà thôi, nhưng tới mỗi hoàn cảnh trong đó có 2 hoặc nhiều Kitô hữu hợp nhau trong Chúa Thánh Thần, trong tình bác ái của Chúa Giêsu. Và chúng ta cũng đừng nghĩ rằng Ngài chỉ hiện diện khắp nơi trong hoàn vũ mà thôi. Một nhà chú giải Thánh Kinh thời nay viết rằng, Thánh Mát-thêu nghĩ tới một sự hiện diện. Chúng ta có thể nói đó là hiện thân thực sự của Chúa Giêsu. Ngài hiện diện như một đấng chịu đóng đinh mà sống lại. Có nghĩa là trong sự hiến thân trọn vẹn trên thập giá, nơi mà Ngài cùng với tất cả nhân tính đón nhận hoạt động thần hóa của Chúa Cha và hiến mình hoàn toàn cho chúng ta để thông ban cho chúng ta thần trí của Ngài và Thánh Thần. Vì thế, sự hiện diện của đấng phục sinh không phải là một sự hiện diện tĩnh hay chỉ có mặt ở đó mà thôi, nhưng là một sự hiện diện tương giao, một sự hiện diện gõ cửa tâm hồn. Đó là một sự hiện diện tập hợp và liên kết, và vì thế sự hiện diện ấy chờ đợi sự đáp trả của chúng ta, nghĩa là đức tin. Tóm lại, sự gần gũi Chúa Kitô tập hợp các con cái Chúa phản bác để biến họ thành giáo hội. Tác giả Gerard Roche, Jesus in Mesto in Prospectiva Ecclesiae.
Từ giao ước được ký kết tại núi Sinai với Israel, Giave tỏ ra là đấng can thiệp thực sự trong lịch sử. Ngài đã giải thoát dân Do Thái khỏi ách nô lệ tại Ai Cập, đã làm cho họ thành dân của Ngài. Ta ở giữa các ngươi, đó là câu nói làm nổi bật giao ước thứ nhất. Một sự hiện diện bảo vệ, hướng dẫn, an ủi và trừng phạt. Với Tân ước, sự hiện diện ấy có chiều kích hoàn toàn đặc biệt và mới mẻ. Thật vậy, qua sự phục sinh của Chúa Giêsu, lời hứa về sự hiện diện vĩnh viễn của Thiên Chúa, lời hứa giao ước chung kết được hoàn thành. Trong cộng đồng Kitô hữu, Emmanuel nghĩa là Thiên Chúa ở cùng chúng ta, là đấng cứu thoát, thân thể của Ngài là hội thánh. Hiện diện giữa các tín hữu, Ngài triệu tập và nhóm họp không những Israel nhưng toàn thể nhân loại, sống với Chúa Giêsu ở giữa theo lời hứa của Chúa trong phúc âm Thánh Matthew, có nghĩa là thực hiện ngay từ bây giờ ý định của Thiên Chúa đối với toàn thể lịch sử và nhân loại. Một câu trả lời: khi chúng ta sống tình huynh đệ. Nhưng làm thế nào để sự hiện diện trường tồn của đấng phục sinh được hữu hình? Sau khi bức tường Berlin sụp đổ và trong Thượng Hội đồng Giám mục Âu Châu kỳ 1, người ta tự hỏi về công cuộc truyền giáo mới tại đại lục này. Một tu sĩ Hungary nhấn mạnh rằng, đối với những người được gọi là ở xa giáo hội, cuốn Kinh Thánh duy nhất họ đọc đó là chính cuộc sống của các tín hữu Kitô. Và chúng ta có thể nói thêm rằng, chính chúng ta, cuộc sống của chúng ta là thánh thể duy nhất, nhờ đó thế giới ngoài Kitô giáo được nuôi dưỡng. Do ơn của bí tích rửa tội, và nhất là nhờ bí tích thánh thể, chúng ta được tháp nhập vào Chúa Kitô. Nhưng chính trong tình huynh đệ sống thực mà sự hiện diện của Chúa Giêsu trong hội thánh được biểu lộ và sinh động trong cuộc sống thường nhật. Trong âm thầm, khi yêu thương nhau, 2 hoặc 3 tín hữu có thể làm chứng cho chính bản sắc sâu xa nhất của họ, đó là hội thánh. Trong việc săn sóc những người yếu thế nhất, sửa lỗi cho nhau với tình huynh đệ, kính nguyện trong hiệp nhất và tha thứ cho nhau không giới hạn. Thánh Phaolô nói, anh em hãy tiến bước trong tình bác ái. Làm sao để cả Chúa Kitô cũng yêu mến anh em và hiến mình vì anh em, tự hiến cho Thiên Chúa trong hy lễ thơm tho ngọt ngào. Chúng ta tìm lại được hướng đi đó trong điều gọi là mệnh lệnh truyền giáo của phúc âm thứ tư. Do dấu này mà mọi người biết các con là môn đệ Thầy, đó là các con yêu thương nhau. Nơi nào có tình yêu thương, nơi đó người ta thấy có Chúa Kitô. Và mức độ tình yêu thương nhau là không có ai có một tình yêu lớn hơn người hiến mạng sống vì bạn hữu mình. Vì thế, tài liệu làm việc của Thượng Hội đồng Giám mục Âu Châu kỳ 2 có lý mà quả quyết rằng, nếu thánh thể là sự hiện diện lớn lao nhất của Chúa phục sinh, thì tình yêu thương nhau được sống một cách quyết liệt theo tinh thần phúc âm, chính là sự hiện diện tỏ tường nhất, đặc chất phấn nhiều nhất và thúc giục người ta tin tưởng. Đâu có tình yêu thương, ở đấy có Đức Chúa Trời, như bài ca cổ kính chúng ta vẫn hát. Đâu đây cũng toàn tế bào sống động. Tại nước tôi, trước cuộc đổi mới, trong mỗi giáo phận Lạng Sơn và Bắc Ninh, ở Bắc Việt chỉ còn lại 2 linh mục. Đức Hồng Y Trịnh Như Bê kể lại rằng, có những nhóm nhỏ, 2 hoặc đông hơn, sống tin mừng trong cuộc sống thường nhật và họ giúp đỡ nhau bằng mọi cách. Và khi sự
trợ giúp lẫn nhau như thế. Họ cảm thấy sự hiện diện của Đấng đã nói, các con đừng sợ, Thầy đã thắng thế gian. Và nhờ những nhóm nhỏ mà qua đó họ cảm nghiệm và làm chứng trong cuộc sống thường nhật về sự hiện diện của Chúa Kitô mà giáo hội tại đất nước tôi sống còn. Thực vậy, ở mọi nơi người ta có thể cảm nghiệm sự hiện diện của Chúa Kitô. Cả khi hai người tin Chúa gặp nhau ở chợ hoặc làm việc cạnh nhau trong một trại cải tạo, dù không cần nói với nhau, không cần một bối cảnh đặc biệt, nhưng chỉ cần hiệp nhất với nhau nhân danh Chúa, có nghĩa là trong tình thương của Chúa, người ta cũng cảm nghiệm được sự hiện diện của Đấng Phục Sinh, soi sáng và an ủi. Do sự hiện diện của Chúa Kitô giữa chúng tôi, nên chúng tôi tìm được hy vọng. Đó là một thứ hy vọng không lừa gạt, và cũng nhờ đó tin mừng được chiếu tỏa quanh chúng tôi. Chính khi thiếu thốn tất cả, Chúa Giêsu lại bước đi trên những nẻo đường đất nước chúng tôi. Ngài ra khỏi các nhà tạm và hiện diện trong các trường học và công xưởng, trong các văn phòng và nhà tù. Điều gì khiến chúng ta khác những người khác? Chúa Giêsu sống trong giáo hội của Ngài, và chúng ta tự hỏi, phải chăng đó không phải là một nguồn ánh sáng lớn cho chúng ta là những người sống và làm việc trong giáo triều Roma sao? Phải chăng ở đây hơn mọi nơi khác, người ta tìm thấy điều giúp cho tâm hồn mình sẵn sàng lắng nghe và yêu mến nhau sao? Không có chứng tá yêu thương lẫn nhau, không có sự hiện diện sống động của Chúa Kitô giữa chúng ta, không phải chỉ trong các nhà thờ và nhà nguyện, nhưng cả trong các văn phòng của chúng ta, thì công việc của chúng ta cũng giống như trong một xí nghiệp. Có khoảng 3.500 cộng tác viên ở Vatican. Điều gì làm cho chúng ta khác với bất kỳ tổ chức chính quyền nào? Phải chăng là các buổi lễ tôn giáo, hay là bởi sự kiện chúng ta đang làm những công việc của giáo hội? Điều gì có thể ảnh hưởng đối với hoạt động của chúng ta trong thế giới? Do dấu này mà người ta sẽ nhận biết các con là môn đệ Thầy, nếu các con yêu thương nhau. Hẳn thật, sự hiện diện sinh động ấy của Chúa Kitô trong tình yêu thương nhau đòi phải có một sự thanh khiết và cao thượng trong các ý hướng. Thánh Gioan Tiên Khẩu đã cảnh giác. Vậy thì sao? Có lẽ chẳng có 2 hoặc 3 người họp nhau nhân danh Chúa hay sao? Có, nhưng mà họa hiếm. Thực vậy, Chúa Giêsu không phải chỉ nói về những cuộc hội họp hữu hình. Điều Ngài nói có ý nghĩa này: nếu ai coi ta là nguyên nhân chính, làm cho họ yêu mến ta nhân, thì ta sẽ ở với người ấy. Ái lại ngày nay, chúng ta thấy rằng phần lớn trong người không có những động lực khác cho tình bạn của họ. Người thì yêu vì được yêu, người khác yêu vì được tôn kính, kẻ khác yêu vì người ấy hữu ích cho mình. Nhưng thật là khó tìm được người yêu vì Chúa Kitô, nhưng phải yêu tha nhân. Ai yêu như thế, cho dù bị ghét, bị lăng mạ, dọa giết, thì họ vẫn tiếp tục yêu. Bởi vì Chúa Kitô cũng đã yêu các kẻ thù của Ngài như thế, bằng một tình yêu lớn lao hơn. Và cũng Thánh Gioan Tiên Khẩu đặt trước chúng ta tấm gương của Thánh Phêrô và Gioan theo trình thực trong đồ công vụ. Chương 3 câu 1: hãy tìm cách học thêm tình yêu của họ, cho sự hòa hợp và sự đồng tâm của họ lớn lao dường nào. Như thế họ thống ban cho nhau mọi sự và làm cho tất cả đều được nối kết bằng mối dây thân hữu theo Thiên Chúa khi họ cùng xuất hiện tại bàn ăn, trong việc cầu nguyện, trong việc đồng hành hoặc trong mọi hành động khác. Và Thánh Nhân kết luận, Phêrô và Gioan hiệp nhất với nhau như thế và Chúa Giêsu ở giữa họ. Hãy hiểu xem hiệp nhất với nhau quan trọng dường nào. Điều gì
giá trị nhất. Ơn gọi Kitô hữu là sống sự hiệp nhất. Cộng đồng Kitô hữu hiệp nhất trong tình yêu thương nhau chính là nơi mà Chúa Giêsu trở nên hữu hình cách cụ thể. Sự mới mẻ của Kitô giáo được biểu lộ nơi có 2 hay 3 người hiệp nhất được hưởng sự hiện diện của Chúa Kitô phục sinh. Anh em rất thân mến, chúng ta hãy cầu xin ơn để năm thánh này mang lại cho chúng ta một tình yêu mới, một sự hòa hợp và thân hữu mới, một lòng can đảm lớn hơn, để sự hiện diện của Chúa Kitô chiếu tỏa rạng ngời trong chúng ta. Nếu chúng ta hiệp nhất thì Chúa Giêsu ở giữa chúng ta. Điều này đáng kể. Điều này có giá trị hơn mọi kho tàng tâm hồn chúng ta có thể có được, hơn cả cha mẹ, anh em, con cái. Giá trị hơn nhà cửa, công việc, tài sản, hơn mọi tác phẩm nghệ thuật của một thành phố lớn như Roma này. Chúa Giêsu ở giữa thì có giá trị hơn là những đền đài hùng vĩ, những lăng tẩm nguy nga, hơn mọi sự tráng lệ của Vatican, hơn cả chính tâm hồn chúng ta. Cách đây nhiều năm, Đức Thánh Cha Phaolô VI trong một cuộc nói chuyện với chị Giada Lubis đã thấy trong điều đó sự phong phú đích thực của hội